về chủ đề nhận định bóng đá giữa Fulham và Man City. Sau đây tôi sẽ nhận định về trận đấu giữa Man City và Fulham trong khuôn khổ Premier League diễn ra vào lúc 18h30 ngày 11 tháng 5. Tôi sẽ phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ hiện tại của cả hai đội tuyển. Sau đây tôi sẽ phân tích về phong độ của Fulham và Man City. Sau thất bại Man City sau khi bị loại đáng tiếc khỏi C1 thì ngay lập tức trở lại với phong độ hủy diệt ở đấu trường nội địa. Tại FA Cup, họ đánh bại Chelsea với tỷ số 1-0 để lọt vào trận chung kết. Còn ở Premier League, cuối tuần trước, họ vừa nghiền nát Wolves với tỷ số 5-1. Đây là trận chiến thắng thứ 6 liên tiếp của Man Xanh ở giải đấu này. Hiện tại, đội quân của Pep vẫn đứng thứ hai. Họ kém Arsenal 1 điểm nhưng còn một trận chưa đấu. Điều này khiến dù xếp nhì bảng, nhưng chính Man City mới lại là đội đang nắm quyền chủ động trong cuộc đua vô địch. Chỉ cần toàn thắng cả 3 vòng còn lại, thì Man Xanh sẽ lần thứ 4 liên tiếp vô địch Premier League. Điều chưa từng có trong lịch sử giải đấu này. Và nhiều khả năng Man City sẽ đạt được mục đích. Bởi 3 đối thủ còn lại của họ lần lượt là Fulham, Tottenham và West Ham thì không có cái tên nào cản được đường tiến của đương kim vô địch xứ sương mù. Và thực tế, Man City đã quá quen với những cú nước rút hoàn hảo ở giai đoạn 2 mùa giải. Nhưng trong những chiếc vô địch gần đây của Man Xanh thì họ hầu hết đều đăng quang bằng phong độ khủng khiếp ở giai đoạn lượt về. Mùa giải này cũng vậy, khi Man City gần như toàn thắng trong những trận gặp các đội bóng không nằm trong top 3. Tóm lại, Man Xanh đang đá không có lỗi lầm ở trận nước rút. Và đây là thứ bản lĩnh được hun đúc và được họ thể hiện trong 5 năm trở lại đây. Trong hoàn cảnh đó, Fulham thật khó có thể cản được đường tiến của Man City. Đội bóng này đã hết mục tiêu thi đấu. Họ cũng thua 3-6 ở vòng gần nhất. Trên sân nhà, Fulham đã thua cả Liverpool lẫn Newcastle ở 3 trận gần nhất. Man City đơn giản là không thể ngăn cản và sẽ có chiến thắng tại London để tiếp tục thẳng tiến đến chức vô địch. Và sau đây tôi sẽ nói về thông tin lực lượng của cả hai đội tuyển. Fulham đã có cho mình lực lượng mạnh nhất và cả Man City cũng có cho mình đội hình tốt nhất ở trận đấu này. Và Fulham dự kiến sẽ ra sân với đội hình 4-2-3-1 gồm Neno, Catane, Diop, Bassey, Robinson, Fabinha, Nuric, Iwobi, Pereira, Willian, Muniz. Man City ra sân gồm đội hình 4-2-3-1 gồm Ederson, Walker, Akanji, Ake, Gravidon, Joksi, Kovacic, Silva, De Bruyne,